Sau khi ăn chơi đã đời ở Hà Tiên thì gia đình em đã quay về Sài Gòn lại nha mọi người. Nhưng trên đường về Sài Gòn tụi em phải ghé ở một nơi ăn uống rất là nổi tiếng luôn. Đố mấy anh chị là ở đâu nha. Đây, cơm tấm Long Xuyên nha mọi người ơi. Chỗ này thì em thấy rất là nhiều anh chị mình review rồi ha, cho nên hôm nay em phải ghé để thưởng thức thử thôi. Đây nè mọi người, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Cơm tấm này thì nó hơi khác một tí so với cơm tấm Sài Gòn mình. Đây, rất là ngon nha. Canh hôm nay em chọn là canh rong biển nha mọi người. Bây giờ em đang lồng tiếng em nhìn mà em thèm quá trời thèm luôn. Có dịp em chắc chắn sẽ quay lại chỗ này nha. Rồi bây giờ xin mời mọi người múc ban cùng em nha.